chào quý khán giả đang đến với chương trình Awayout, tìm một lối ra do VPN Độ của Đài Việt TV thực hiện. Chương trình mong muốn sẽ gửi đến quý vị những thông tin của các cơ quan phi lợi nhuận phục vụ cho cộng đồng người Việt của chúng ta trong thành phố San Jose, trong hạt Santa Clara và các vùng phụ cận ở Bay Area. Để cho khi nào trong gia đình của quý vị hoặc là bản thân của quý vị có những khúc mắc, những vấn đề mà không thể chia sẻ cùng những người khác, mà quý vị chỉ cần tư vấn thôi, thì quý vị có thể gọi đến các phục vụ bất vụ lợi này để được giúp đỡ. Và đến với đề tài hôm nay, chúng ta sẽ nói về vấn đề rối loạn tâm lý trong vấn đề ăn uống. Thì đến với chúng ta hôm nay là có cô Kira Olsen, là người đại diện cho cơ quan Edrc, dịch là Eating Disorder Resources Center. Thanks for coming on the show. Thank you. Thanks so much for coming here again, because it's been a while since we first met, and I'm like eating disorder, very fascinating topic to me, and I hope that you can introduce this resources center to our Asian community so we can get more help on their part. So can you tell us more, what is ERDC for Eating Disorder Resources Center? How long has it been around, and what kind of services do they provide for our community? Sure. Eating Disorders Resource Center has been around since 2006. It's been 10 years. 10 years. Yeah. And it's basically, Janice Bremis is the founder, and she started it because she struggled with her own eating disorder and found a need for resources in Silicon Valley. Yeah. Thì Kira chia sẻ với chúng ta rằng Eating Disorder Resource Center, Viên sẽ gọi tắt là EDRC, đã được thành lập hơn 10 năm nay, gần 10 năm nay, từ năm 2006. Thực tế đó là được thành lập bởi cô Janice Bremis, cổ là ED, là người CEO đó của cơ quan này, bởi vì cổ chính là nạn nhân của căn bệnh về tâm lý trong rối loạn ăn uống đó. Thì Viên xin dịch ở đây, xin cho phép Vinh nói là Vinh có thể dùng từ eating disorder cho bệnh rối loạn tâm lý về ăn uống. Thì như vậy thì nó dễ hơn trong cái cuộc phỏng vấn này. And EDRC has three main pieces to it. So it has education, awareness, and recovery. Và cái trung tâm EDRC của chúng ta focus trong 3 phần. Phần thứ nhất đó là về phần giáo dục, phần số 2 đó là kêu gọi sự nhận thức trong cộng đồng của chúng ta, và phần số 3 đó là giúp đỡ các nạn nhân, những cái người cá nhân này phục hồi nhanh chóng. And so for education, we do free community presentations to clinics, hospitals, treatment centers. Yeah. Và cô nói là chia sẻ chi tiết hơn, đó là về phần giáo dục, là education đó, thì cơ quan EDRC sẽ phục vụ cho cộng đồng chúng ta những cái buổi tường trình đều được miễn phí, có nghĩa là người ta đến các cái clinic nè, những cái bệnh viện và những trường học để mà chia sẻ về những thông tin, những kiến thức về căn bệnh eating disorder. And then we also publish articles, and we have a website directory with a comprehensive resource list of therapists, dietitians, treatment centers, psychiatrists. Và cô cũng chia sẻ thêm đó là không chỉ cơ quan EDRC không chỉ có chia sẻ những cái tài nguyên không chỉ có đến những cái trường học để mà làm những buổi tường trình, mà ngoài ra người ta còn nghiên cứu để mà giúp đỡ những người nạn nhân này tìm hiểu về những thông tin như diet nè, những cái nguyên lý do tại sao có căn bệnh này, những phần chữa trị. And then for advocacy or awareness, we do different events. One of the big events is the National Eating Disorder Awareness Week Walk, or Everybody's Beautiful Essay Contest. Thì về đó là phần giáo dục, phần số 2 là phần làm sao cho cộng đồng chúng ta có tốt hơn, có những nhận thức tốt hơn về căn bệnh eating disorder. Thì cơ quan EDRC còn tổ chức 2 buổi sự kiện chính trong mỗi năm, đó là National Awareness for Eating Disorder. Mình gọi tắt là ngày kêu gọi nhận thức về căn bệnh eating disorder này. Và buổi thứ 2 đó là sự kiện Beautiful Body Image. Là Vinh xin tạm dịch đó là cơ thể đẹp cho tất cả những người trong cộng đồng ta tham gia. Yeah. And then the last piece, recovery, is focused on helping clients. So we have support groups, they're free to the community. We have a helpline,
And then we also, basically our helpline would be the big thing. Help clients advocate for better coverage. And this helpline, is it 24-hour or how? It's limited. They can call 24-hour, but we'll call back if no one's in office, usually 9 to 5. Thank you. Và về phần recovery có nghĩa là phần làm sao giúp đỡ cho những người khách hàng này hồi phục về để trở thành để họ có thể trở thành những người có một sức khỏe toàn diện. Thì về phần recovery hoặc là về phần hồi phục sức khỏe thì quý vị có thể gọi vào cái đường dây để mà được giúp đỡ. Thì đường dây này không phải là 24/24, nhưng mà quý vị có thể gọi vào, và nếu không qua bắt máy thì quý vị có thể để tin nhắn lại. Và ngoài ra họ còn cung cấp những cái nhóm hỗ trợ gọi là support group đó. Thì những nhóm hỗ trợ này thì quý vị có thể tham gia và hoàn toàn miễn phí. Can you tell us the number of our helpline? Sure, it's 408-356-1212, and the website is www.edrcsv.org. SV for Silicon Valley. Thank you. Và nếu quý vị cần sự giúp đỡ hoặc quý vị cần những sự tư vấn họ muốn hỏi thôi thì quý vị có thể gọi số 408-356-1212, 408-356-1212, hoặc quý vị có thể truy cập vào trang web www.edrcsv.org. Thì SV là cô vừa kể, đó là stand for, dịch ra nghĩa là Silicon Valley. Again, www.edrcsv.org, và đường dây là 408-367-1212. Thank you. Yeah. Can you share with us a little bit what is eating disorder and the part is what is disorder to other people? Sure. So eating disorders are really complex mental illnesses, and they have a number of roots. So it's genetically based, biological, psychological, social factors all play a role. And really the basic premise is disorientation of food and a distorted relationship with their bodies. Yeah. Thì Kira vừa chia sẻ với chúng ta rằng câu hỏi của Vivian là eating disorder là gì? Như thế nào mới gọi là rối loạn tâm lý về việc ăn uống? Thì cô chia sẻ với chúng ta là cái việc mà khiến trở nên là eating disorder thì có rất là nhiều cái nhân tố, cái nguyên tố mà dẫn đến cái chuyện đó, giống như là về cơ thể của chúng ta, về và do cái di truyền chẳng hạn, về cái bản tính của chúng ta, hoặc là có thể là về cái cách xã hội suy nghĩ thế nào gọi là một cái cơ thể đẹp chẳng hạn vậy. Và khi mà một cá nhân họ khi nghĩ về cái thân hình của họ thì những cái suy nghĩ mà nó hơi lạc chút xíu, hoặc là họ chú trọng quá nhiều, thì đó mới dẫn đến cái chuyện là disorder, có nghĩa là nó không có còn nằm trong cái order nữa, thì giống như tiếng Mỹ đó thì nó không có còn là, cho nên mới xảy ra cái chuyện là bị rối loạn. Yeah, and people tend to think of 4 different types of eating disorders in the DSM. Yeah. And so the types, if you want me to describe them a little bit, are anorexia nervosa. So typically that's the restrictive type, a lot of fear of gaining weight and low body weight. Yeah. Thì theo cái bảng gọi là diagnosing, hoặc là gọi theo cái tiếng Mỹ đó, thì nó có một cái cuốn sách để mà mình theo tiêu chuẩn đó để mình coi thế nào mới là bệnh, và bệnh này thì theo là dạng nào, thì nó gọi tắt là DSM-5, nghĩa là DSM số 5 đó, là cuốn số 5. Thì trong đây người ta duyệt ra là đó, khi mà bị rối loạn tâm lý về ăn uống, có nghĩa là eating disorder thì sẽ có 4 loại. Loại thứ nhất á, mình hay gặp nhất á, đó là bệnh mà mỗi cá nhân này đó họ rất là kỹ về cái phần ăn của họ, cái là họ ăn không có nhiều, họ ăn cái lượng như thế nào, ít hay nhiều, họ rất là kỹ. And then there's also bulimia nervosa. And with bulimia, it's a bit different because there's compulsive overeating, typically, and then any form of compensatory behavior, which could be purging, could be laxative use, could be overexercise. There are different types. Yeah. Rồi cái loại thứ hai đó thì bên tiếng Mỹ nó gọi là bulimia nervosa, có nghĩa là mình ăn bình thường á, mà mình ăn nhiều thiệt nhiều đó, hoặc là mình thích món nào quá đó, mình ăn nhiều lên đó, thì
cái đó là tại vì do mình thích, mình cảm thấy mình thích. Nhưng mà những cá nhân mà khi mà họ gặp được cái bulimia nervosa là cái dạng này đó, thì họ ăn rất là nhiều trong một bữa ăn, họ ăn thiệt nhiều. Nhưng mà sau khi họ ăn nhiều như vậy đó, thì cái tâm lý của họ cảm thấy như là trời ơi, mình ăn nhiều, mình phải làm cái gì đó lại. Thì những chuyện họ có thể làm đó là họ móc họng của họ ra để mà họ ói ra hết, hoặc là họ có thể là phải tập thể dục exercise thiệt là nhiều vô, workout thiệt là nhiều vô để mà bù lại cái cảm giác là bị tại sao mình ăn nhiều quá vậy đó. Đó là những cái triệu chứng mà mình hay thấy ở bulimia nervosa. And then with binge eating disorder, there's no compensatory behavior. So there's consumption of a large amount of calories, usually in secrecy. There's a lot of shame around it, and then there's no attempt to get rid of those calories. Thanks. Và cái loại cuối cùng đó thì mình gọi là purging. Thì những cái cá nhân mà thuộc dạng này đó thì họ thường họ giấu, họ ăn lén, và mỗi lần họ ăn thì họ ăn rất là nhiều calorie, rất là nhiều đạm, và họ không có tìm cách nào để mà exercise hoặc workout để mà làm giảm đi những cái lượng calorie mà họ nhập lại. Và thường khi mà những cái người cá nhân này, khi mà họ bị cái dạng purging này thì họ cảm thấy rất là xấu hổ, bởi vì mình phải ráng mình ăn rồi, thì cái tâm lý của họ thì không có được giống như những người thường thường của chúng ta. Yeah. And then the fourth recognized one is other specified feeding and eating disorders, also called OSFED, lots of acronyms, and that's basically any type of eating abnormality, distortion of body image that doesn't fall within the other criteria. Thanks. Và Kira còn chia sẻ là nếu mà những cá nhân không thuộc vào ba dạng vừa trên mà Vivian vừa chia sẻ với quý vị, thì họ thuộc dạng gọi là OSFED. Thì cái từ này là từ tắt trong cái từ chuyên môn của bên tâm lý học của người ta, thì tạm thời Vivian không có được dịch từ này. Nhưng có nghĩa là nếu những cá nhân nào mà họ không quá kỹ lưỡng, họ kén cái người là họ quá kỹ với người ta, thì hoặc là họ không có ăn quá nhiều độ, hoặc là họ không có lén ăn rồi đó, thì những cái cá nhân này nếu mà có sự bất thường nào về tâm lý trong việc ăn uống của họ, thói quen ăn uống của họ, thì họ sẽ được thuộc về dạng OSFED. Cảm ơn sự theo dõi của quý vị khán giả trong phần 1 của chương trình Awayout Tim Mở Ra, và xin hẹn gặp lại quý vị trong vài phút. Cảm ơn sự theo dõi quý vị khán giả, và sau đây là phần 2 của chương trình Awayout Tim Mở Ra của Vivian Đỗ của Đài Việt TV thực hiện. Và đến với chương trình của chúng ta hôm nay là có cô nhân viên Kira Olsen đến từ cơ quan Edrc cho cơ quan Eating Disorder Resources Center. And for the first part, you were talking briefly about what causes eating disorder. So can you tell me a little bit more what actually the reason that can cause a person with eating disorder? Yeah, it's complex. It's not just because someone doesn't want to eat or struggles with emotional eating. It's usually deep-rooted in attachment disorders, disruptions. Trauma can be a huge piece. A lot of times there are anxiety disorders and OCD that can be a part of it. And then, of course, society can play a role with the messages. Mostly the media. The We see media that a lot. Yep, and family too, if there's a very over-controlling or overly permissive family. So all those factors play in. Thank you. Thì giống như Kira vừa chia sẻ với chúng ta rằng một cá nhân khi mà họ bị bệnh rối loạn tâm lý về việc ăn uống của mình thì rất là phức tạp, giống như là một cái trái bóng vậy đó. Nó có rất là nhiều cái nguyên nhân khiến cho người bệnh. Nó có thể là do cái sức khỏe của mình yếu, hoặc là do cái sự di truyền. Ngoài ra họ còn có những cái nguyên nhân khác, giống như là yếu tố về giống như mình thấy là xã hội, trong mọi cái nền văn hóa trong mọi xã hội đó, thì họ có những cái
những cái tiêu chuẩn như thế nào mới là đẹp, như thế nào mới là một cái dáng đẹp. Thì giống mình thấy là thường là người Mễ Tây Cơ thì người ta dáng người ta rất là đầy đặn, còn những người Việt hoặc người châu Á của chúng ta đó thì dáng phải là mỏng manh yếu đuối thì đó mới được gọi là dáng đẹp. Hoặc là mình thấy là đó là vấn đề xã hội, hoặc là mình thấy ở trên những cái chuyện như là media chẳng hạn, bây giờ mình có xài rất là nhiều về Facebook này, hoặc là Instagram này, thì có rất là nhiều celebrity, mình gọi là celebrity, những cái ngôi sao để họ đăng lên những cái hình ảnh rồi những cái trang phục rồi những cái cơ thể như thế nào mới là đẹp. Thì cái đó thiết lập cho một cái trong cái tư tưởng chúng ta, những cái cá nhân này như thế nào mới lại gọi là đẹp, thì nó ảnh hưởng từ những cái kiến thức, những cái ý nghĩ sai lệch đó thì mới ảnh hưởng đến cái việc người ta ăn uống như thế nào. Và ngoài ra đó, một cái yếu tố khác đó là về vấn đề gia đình. Thì có những gia đình đó người ta rất là kỹ về việc ăn uống, thì có thể mình còn có những gia đình đó thì con cứ ăn đi miễn là con khỏe là được rồi. Thank you so much. Is there any other factor in this that you want to share with us? I was just going to say it really becomes a person's way of organizing their world. So it's a way of expressing emotion or not expressing emotion, numbing emotion, and it becomes a part of their identity. That's why it's so hard to recover. Yeah, thank you. And Vin xin lỗi, có nghĩa là Vin muốn thêm vô nữa. Hồi nãy thì lúc đầu á, Kira có chia sẻ với chúng ta đó là không chỉ có phần xã hội, phần gia đình, về phần nền văn hóa, mà còn một cái nữa là có nhiều người về tính tình của họ, khi mà có nhiều người họ quá kỹ rồi họ muốn kiểm soát được cái khẩu phần ăn của họ, họ nghĩ là mình ăn như đây nè thì mới là khỏe, mình ăn như đây nè thì mới là đúng. Thì do cái tính tình của mỗi người khác nhau thì nó cũng ảnh hưởng đến một phần trong cái việc ăn uống, hoặc là về rối loạn về tâm lý ăn uống. Chứ không phải là một người giống như là mình buồn bữa đó thì mình ăn ít, mình vui bữa đó thì mình ăn nhiều, đó là chuyện bình thường, chúng ta điều đó ai cũng ảnh hưởng hết. Nhưng mà nếu mà những người bị rối loạn tâm lý về việc ăn uống ấy, thì thường là những cái này họ bị dưới một cái mức căng thẳng mà bản thân họ không thể vượt qua được, cho nên họ không thể tìm nào một cái lối ra khác ngoài cái việc là quản lý cái khẩu phần ăn của họ, hoặc là họ bị căng thẳng quá mức, hoặc là họ phải trải qua một cái chuyện gì đó khủng khiếp, hoặc là họ buồn, mà gọi là buồn triền miên, nó năm này qua năm nọ, tháng này qua tháng nọ, ngày này qua ngày nọ, và họ không thể nào thoát ra được cái chuyện đó, những cái chuyện buồn đó, thì họ mới bị ảnh hưởng đến tâm lý, và từ cái ảnh hưởng tâm lý đó mới ảnh hưởng đến cái việc ăn uống của họ. Và ngoài ra, Kira còn chia sẻ với chúng ta rằng đó, khi mà họ quản lý khẩu phần ăn của họ như vậy, họ quản lý được như vậy đó, thì một phần như vậy trở thành một cái phần mình gọi tiếng Mỹ nó gọi là identity đó, nghĩa là mình, đó là cái của họ, những gì mà họ quản lý được trong cuộc đời của họ, những gì mà họ lại take control được, thì đó là phần của họ. Thì khi mà mình quản lý một cái phần ăn của mình cứ ăn chút như vậy, mà mỗi ngày một chút, mà một ngày 3 bữa hoặc là nhiều bữa vậy, hoặc là ăn nhiều vậy đó, thì họ trở thành một cái phần của cơ thể họ mà họ không thể nào mà vượt qua được. Yeah. And then I know like, there's a lot of words out there that people say that, oh, this is only happening to Caucasian population. How about us, the Asian American or Latino or African American population? Is eating disorder happening to those population too? Because we see such a small or minimal research on that part. Yeah. Can you tell us more about it? Absolutely, that's a great question, and it does affect all different ages, all different ethnicities, types of people groups, because it's similar to drug and alcohol abuse or sex addiction or things like that. So in Asian populations particularly, we're seeing that because of the family values and the stigma and shame and the focus on family honor and strength, that a lot of times those clients, the reason there's limited research is that people aren't openly acknowledging, number one, that they have eating disorders, education's lacking, and then also they're not reaching out for treatment. Thì câu hỏi của Vin vừa hỏi Kira đó là thường á, mình hay nói là trời,
mấy cái bệnh mà eating disorder, mấy cái bệnh mà kén ăn hoặc ăn không được hoặc là bị gì đó về ăn uống đó thì thường là bệnh nhà giàu, mình hay nói vậy, hoặc là bệnh của những người Mỹ trắng thôi. Tại vì ở Việt Nam mình nghèo quá mà, không, hoặc ở châu Phi nghèo quá mà, nếu mà họ không còn đủ ăn để làm sao mà họ bị bệnh này. Nhưng mà Vin muốn khẳng định, muốn nói vị đó là những cái căn bệnh này về ăn uống đó thì thường là do tâm lý của mình. Người ta bị trầm cảm, người ta bị căng thẳng quá độ, hoặc là người ta có trải qua một cái chuyện gì đó đó thì họ mới bị, vì tâm lý của họ, đầu óc của họ không có thể nào mà họ deal với được đó, thì họ mới tìm những cái gì đó xung quanh của họ, những cái hoạt động xung quanh của đời sống mình đó để mà quản lý. Thì có nhiều những cá nhân mà bị eating disorder đó là họ quản lý cuộc sống của họ bằng cách là chia khẩu phần ăn của họ. Và cô sư chia sẻ là không chỉ có căn bệnh eating disorder đó là xảy ra với mỗi dân tộc, mỗi độ tuổi, mà không chỉ xảy ra cho những cái người da trắng không. Và cái căn bệnh eating disorder này nè cũng giống như là người ta nghiện rượu, nghiện cờ bạc hoặc là nghiện những cái khác, nó giống như là một cái chất nghiện gì đó, thì nó xảy ra với rất là nhiều người. Và đối với mình thấy là trong cộng đồng Asian American, nghĩa là trong cộng đồng châu Á của chúng ta, thì thường á là người ta do bị ảnh hưởng bởi cái nền văn hóa giống như là giữ thể diện chẳng hạn, cho nên là họ không có thể tìm, thường ta không có chia sẻ lý do tại sao mà họ bị căn bệnh này, hoặc là có nghĩa là họ lack of education đó. Mình gọi là không có được cái phần đó. Rồi số 2 có nghĩa là họ không có tự tin, hoặc là họ không có muốn ra ngoài để mà tìm một cái treatment gọi là pháp lý, nghĩa là liệu pháp để mà chữa trị. Thì ở đây Viên muốn chia sẻ là trong tay của Viên là có 4 bản research, có nghĩa là 4 bản nghiên cứu chứng minh rằng trong cộng đồng châu Á của chúng ta, hoặc là cộng đồng Mễ Tây Cơ và cộng đồng của African American là người da đen đó, Viên tạm dịch vậy. Và trong đây có những cái bản nghiên cứu này cũng nói về người Việt chúng ta là do giữ thể diện nè, do về văn hóa, thì cho nên là những cái người cá nhân này khi mà họ bị bệnh eating disorder, họ không có thể nào mà đi ra ngoài để mà tìm sự giúp đỡ. And there are estimates that some 24 million people living in the United States have eating disorders. So, and that includes everyone, and so that is quite a bit, and not many of those actually get treatment. And there can be devastating life consequences, mortality for 50%. Yeah, thank you. Thì trước khi trở tay với chương trình thì Kira phải cho chúng ta rằng hơn 24 triệu dân ở nước Mỹ này là có căn bệnh eating disorder, và thường thì ta không thể tìm đến những điều trị, hoặc là họ bị, và những cái người mà không tìm đến điều trị này đó thì thường họ sẽ bệnh rất là nặng và có thể là dẫn đến tử vong. Cho nên là Vivian mong rằng sau khi coi chương trình này, mặc dù rất là ngắn, nhưng mà nếu quý vị có cần những thông tin gì thì quý vị hãy gửi email về cho chương trình Awayout tìm một lối ra. Số email là awayout@vietv.com. Xin kính chào quý vị khán giả và cảm ơn sự theo dõi của quý vị. Hẹn gặp lại quý vị trong chương trình lần sau.